Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hiện tượng co giật khi bị sốt ở trẻ em đã khiến các bậc phụ huynh rất là lo lắng và bối rối không biết xử trí như thế nào. Người thì vắt chanh vào miệng của bé, người thì kẹp chiếc đũa vào miệng của bé, hay là ôm cứng cơ thể bé mỗi khi bé bị sốt co giật. Vậy là đúng hay sai? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu với sự tư vấn và đồng hành của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ ạ. Dạ, xin chào Ngọc Quyên, xin kính chào tất cả quý vị. Bác sĩ ơi, mỗi khi mà trẻ bị sốt cao co giật thì nhiều người đã nặn chanh vào miệng của bé để giúp cho bé. Như thế thì có giúp ích được gì trong cái điều trị co giật của bé không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, khi mà một trẻ con mà nó bị sốt cao và nó co giật như vậy đó thì cái phản xạ nuốt của bé nó không còn nữa, cho nên là khi mà mình nặn chanh vô miệng bé vậy thì rất là nguy hiểm, bởi vì nó có thể gây sặc, Ngọc Quyên. Và cái nước chanh mà nó lọt vô cái đường hô hấp của bé, lọt vô phổi đó, thì có thể nó gây ra cái tình trạng viêm phổi rất là nặng nề thêm, bởi vì bé không còn cái khả năng nuốt nữa, nó mất cái phản xạ nuốt đi khi mà các cái cơ nó co giật lên như vậy, và cái lưỡi của nó có cái xu hướng tuột vô trong, cho nên là nó không có cái phản xạ nuốt. Mà mình nặn chanh như vậy thì đó là một cái điều hết sức là nguy hiểm, và kể cả chưa có loại trừ cái tình trạng mà những cái hạt chanh đó nó có thể là lọt vô cái đường hô hấp của bé, gây ra những cái tình trạng là dị vật ở trong đường thở rất là nguy hiểm. Và đã có những trường hợp mà chúng tôi phải cấp cứu những cái trường hợp như vậy rồi. Và kể cả khi mà bé nó đang là co giật như vậy đó, thì kể cả thuốc cũng không có được dùng bằng đường uống, Ngọc Quyên. Xin nhắc lại cho quý vị biết rằng khi mà trẻ nó lên cơn co giật như vậy đó thì cái phản xạ nuốt không còn, cho nên là quý vị không bao giờ được cho bé uống bất cứ một thứ gì, kể cả nước, kể cả thuốc mà dùng đường uống, Ngọc Quyên. Nếu chúng ta mà có phải dùng thuốc hạ sốt thì chúng ta nên dùng cái đường đặc hormone, chứ không có được nặn chanh hay là cho bé uống bất cứ một cái thứ nước gì vào cái đường miệng của bé, bởi vì rất là dễ bị sặc và gây ra cái tình trạng viêm phổi, Ngọc Quyên. Dạ. Câu hỏi thứ hai là có người khi trẻ bị co giật thì lấy muỗng, đũa thì ngán ngang miệng trẻ để đề phòng trẻ cắn vào lưỡi. Như vậy thì có cần thiết không ạ, thưa bác sĩ? Thưa Ngọc Quyên, cho tới hiện nay đó thì chưa có một cái báo cáo nào về cái tình trạng mà trẻ em mà nó co giật mà nó lại cắn vô lưỡi cả. Trong y văn thế giới cũng như là ở Việt Nam mình thì tôi chưa thấy có một cái trường hợp nào mà trẻ bị sốt cao co giật mà cắn vô lưỡi cả. Bởi vì khi mà trẻ co giật như vậy đó thì cái hàm nó cứng ra và cái lưỡi nó có cái xu hướng nó tụt vào phía trong, cho nên là chúng tôi bao nhiêu năm ở bệnh viện chưa có hề thấy một cái trường hợp nào mà trẻ bị sốt cao co giật mà cắn vô lưỡi cả. Và không hiểu là từ bao giờ mà cứ truyền tai nhau ở trong dân gian thì đa số là cứ trẻ con mà nó bị co giật vậy đó, thì ngay lập tức là lấy cái đũa, cái muỗng, cái nĩa gì đó rồi cán ngang vào cái miệng của bé để cho bé khỏi cắn vào lưỡi. Nhưng mà thực ra thì bé không bao giờ cắn vào lưỡi, Ngọc Quyên, mà nó lại còn ảnh hưởng rất xấu đến cái miệng của trẻ, có khi nó làm tổn thương cái miệng của bé, hoặc là có khi có những trường hợp mà gãy răng do cha mẹ cố gắng mà cạy cái miệng của bé ra rồi nhét những cái muỗng, cái nĩa vô, thì điều đó không cần thiết. Khi mà trẻ xuất ra co giật thì chúng ta không phải ngán những cái muỗng, cái nĩa gì với cái ý muốn là cho bé khỏi cắn vào lưỡi. Thực ra thì không bao giờ có những cái trường hợp đó, Ngọc Quyên. Dạ. Khi trẻ co giật thì người nhà cũng thường hay ôm chặt trẻ để mà cho bé khỏi bị co giật thêm, thì điều đó là có tốt cho bé không ạ? Thưa quý vị khán thính giả, thưa Ngọc Quyên, khi mà trẻ con mà nó co giật như vậy đó thì các cái cơ của nó gồng cứng lên, và cái lực kháng của nó rất là mạnh, so với lại xương khớp của bé cũng vậy. Thì nếu mà trường hợp mà mình mà cố gắng mình dùng cái lực của người lớn, mình kéo tay chân em bé, hoặc là mình ôm chặt em bé lại như vậy đó, thì nó sẽ rất nguy hiểm đến cái hệ cơ xương khớp của bé.
đã có những trường hợp mà người nhà mình cố gắng níu kéo, có khi là tay chân của bé co vô như thế này, mình cố gắng mình kéo ra thì đã có những trường hợp mà đứt gân, đứt những cái đầu bám tận của gân, hoặc là đã có những trường hợp gãy xương của bé. Cho nên là điều tuyệt đối là chúng ta không có được ôm chặt bé lại, cũng không có được dùng tay để mà kéo chân kéo tay ra, cứ để cho bé nằm thoải mái, rồi chúng ta dùng các cái biện pháp hạ sốt. Thì thông thường nếu mà co giật do sốt cao đơn thuần thì khoảng một vài phút là tự động bé sẽ hết, Ngọc Quyên. Dạ, vậy là không nên ôm chặt Dạ đúng rồi, cơ thể không bé nên khi mà bé bị sốt co giật ạ. Dạ đúng rồi ạ. Dạ, khi co giật thì cha mẹ của bé cũng thường ủ ấm cho bé, như là mang vớ, mang tất cho bé. Thì như vậy thì có lợi cho việc cắt cơn co giật của bé không ạ? Thưa quý vị khán thính giả, thưa Ngọc Quyên, khi mà một bé mà nó bị co giật là thường là do nó bị sốt cao, cho nên là nó kích thích cái hệ thống thần kinh của bé và làm cho bé co giật như vậy. Thì chúng ta tuyệt đối không được ủ ấm như vậy, càng làm cho nhiệt độ nó tăng lên. Chúng ta phải nới rộng quần áo của bé ra, rồi chúng ta dùng các cái biện pháp hạ sốt như là lau mát cho bé bằng nước ấm, rồi chúng ta đặt thuốc vào đường hậu môn, tuyệt đối là không dùng đường uống khi mà bé đang co giật. Rồi khi mà làm thông thoáng ra cho bé như vậy đó thì cái cơn sốt nó sẽ mau giảm xuống và cái tình trạng co giật nó sẽ hết đi. Cho nên là chúng ta tuyệt đối không nên ủ ấm cho bé, càng làm cho nhiệt độ nó tăng lên và cái cơn co giật nó khó có thể là đẩy lui được, Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ ạ. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình và chia sẻ những kinh nghiệm quý báu cho các bậc phụ huynh ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ và nhấn vào nút chuông bên dưới màn hình để nhận được những clip tiếp theo của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn ạ.